Mèo con hôm nay không muốn đi học, cứ lòng vòng mãi trong phòng. Mèo con hôm nay không muốn đi học, ôi làm sao đây? Kiều ơi hôm nay đuôi tớ đau này, không đi được rất là buồn. Kiều ơi hôm nay đuôi tớ đau rồi, không đi học được đâu. Mèo ơi yên tâm, tớ chữa sẽ mau lành. Đâu xem nào, cái kéo đâu rồi? Mèo ơi đưa đuôi đây, tớ cắt luôn nào. Cắt cụt khỏi ngay. Mèo con kêu lên, ai chết, không được, thôi xin đừng, tớ hết đau rồi. Mèo con